Tình yêu thương và lòng nhân ái, nền tảng cho xã hội hôm nay. Trong dòng chảy của lịch sử nhân loại, có lẽ chưa bao giờ con người lại đối diện với nhiều biến động, thử thách và những khủng hoảng tinh thần như trong thế giới hôm nay. Chúng ta chứng kiến sự phát triển mạnh mẽ của khoa học và công nghệ, nhưng đồng thời cũng thấy rõ sự cô đơn, khoảng cách, sự ích kỷ và phân chia ngày càng sâu sắc giữa người với người. Cuộc sống hiện đại dường như đã đem lại cho con người nhiều tiện nghi, nhiều cơ hội, nhưng cũng khiến tâm hồn chúng ta khát khao một điều gì đó sâu xa hơn, vượt lên trên vật chất. Trong khát vọng ấy, giáo huấn của Chúa Giêsu về tình yêu thương và lòng nhân ái vang lên như một lời nhắc nhở bất diệt: các con hãy yêu thương nhau như Thầy đã yêu thương các con. Tình yêu thương mà Chúa Giêsu dạy không phải là một tình cảm hời hợt, cũng không chỉ là sự tử tế đơn thuần theo kiểu trao đổi. Ngài nói đến một tình yêu thương vô điều kiện, vượt trên mọi ranh giới, vượt trên mọi khác biệt về giai cấp, màu da, tôn giáo hay quan điểm sống. Tình yêu ấy không chỉ dành cho gia đình, bạn bè hay những người thân quen, mà còn dành cho cả những kẻ đối nghịch, những kẻ thù, những người đã làm tổn thương ta. Đó là một lý tưởng lớn lao, thậm chí nhiều người cho rằng quá khó để thực hiện trong thực tế. Nhưng chính tình yêu vô điều kiện ấy lại là ánh sáng dẫn dắt nhân loại và là nền tảng duy nhất có thể hàn gắn những vết thương sâu hoắm mà xã hội hiện đại đang phải đối diện. Nếu nhìn vào thế giới hôm nay, ta dễ dàng bắt gặp vô vàn sự đổ vỡ. Những gia đình tan nát vì thiếu sự cảm thông, những cộng đồng chia rẽ vì thành kiến, những quốc gia rơi vào vòng xoáy bạo lực và chiến tranh vì thiếu lòng nhân ái và khoan dung. Nhiều người ngày nay sống trong sự cô đơn, ngay cả khi xung quanh họ đầy rẫy người. Ta có thể có hàng trăm, hàng ngàn bạn bè trên mạng xã hội, nhưng lại không có nổi một người để thật sự chia sẻ nỗi lòng. Con người hiện đại, trong nhịp sống hối hả và đầy cạnh tranh, nhiều khi quên mất rằng đằng sau mỗi gương mặt, mỗi con người mình gặp trên đường, là một tâm hồn cũng đang khao khát tình yêu thương, khao khát được lắng nghe và được trân trọng. Chúa Giêsu đã không giảng dạy tình yêu thương như một lý thuyết suông. Ngài sống nó trong từng cử chỉ, từng hành động của đời mình. Ngài cúi xuống nâng dậy người phong cùi, chạm vào họ mà không sợ bị ô uế. Ngài ăn uống cùng người tội lỗi, những kẻ bị xã hội khinh miệt, để cho họ biết rằng họ vẫn còn giá trị, rằng tình yêu của Thiên Chúa không bỏ rơi ai. Ngài khóc với người đau khổ, vui cùng người hạnh phúc và mở rộng vòng tay ngay cả với những kẻ đóng đinh Ngài. Trong từng bước chân, Giêsu đã cho thế giới thấy rằng tình yêu thương không chỉ là một lý tưởng xa vời, mà là một hành động cụ thể, sống động, có sức biến đổi trái tim con người. Ngày nay, nếu nhìn quanh, ta sẽ thấy tình yêu thương và lòng nhân ái vẫn là liều thuốc chữa lành cho xã hội. Một nụ cười trao đi có thể làm dịu bớt nỗi buồn trong lòng ai đó. Một hành động nhỏ bé như nhường ghế cho người già trên xe buýt, giúp một em bé qua đường, hay lắng nghe một người đang tuyệt vọng, có thể là tia sáng thay đổi cả một ngày, thậm chí cả một cuộc đời. Những điều tưởng chừng nhỏ nhặt ấy lại chính là cách mà giáo huấn của Chúa Giêsu thấm vào đời sống. Có người sẽ nói, thế giới này quá phức tạp, chỉ tình yêu thương thôi thì làm được gì. Nhưng nếu ta nhìn lại lịch sử, ta sẽ thấy chính những con người biết sống tình yêu thương đã thay đổi cả thế giới. Mẹ Teresa Calcutta bắt đầu với những người hấp hối bị bỏ rơi ngoài đường, chỉ bằng đôi bàn tay và tấm lòng nhân ái, nhưng từ đó, hàng triệu người trên thế giới được nâng đỡ, được khơi gợi hy vọng. Martin Luther King, Mahatma Gandhi hay nhiều nhân vật khác đã chứng minh rằng tình yêu và lòng nhân ái có sức mạnh lớn hơn bất kỳ loại vũ khí nào. Trong gia đình, tình yêu thương chính là nền tảng vững chắc nhất. Một đứa trẻ lớn lên trong tình yêu thương sẽ trở thành người biết yêu thương, và ngược lại, sự thiếu thốn tình cảm có thể để lại những vết thương tâm hồn kéo dài suốt đời. Chúa Giêsu mời gọi ta sống yêu thương ngay trong những điều bình dị, một cái ôm, một lời động viên, một sự kiên nhẫn khi lắng nghe. Những điều ấy không cần đến của cải hay địa vị, mà chỉ cần một tấm lòng rộng mở. Trong cộng đồng xã hội, tình yêu thương có thể xóa đi những định kiến và khoảng cách. Chúng ta thường bị cuốn vào việc phân chia ta và họ, người này thuộc nhóm của tôi, người kia không cùng phe, không cùng quan điểm. Nhưng Giêsu nhắc nhở, ai trong anh em không có tội, hãy ném viên đá đầu tiên. Ngài dạy ta biết nhìn người khác bằng cái nhìn nhân ái, bởi tất cả chúng ta đều yếu đuối, đều cần được tha thứ, đều cần tình thương. Nếu biết dừng lại để đặt mình vào vị trí của người khác, có lẽ ta sẽ ít phán xét, ít khắt khe, và nhiều cảm thông hơn. Trong công việc, tình yêu thương và lòng nhân ái cũng tạo nên khác biệt. Một người lãnh đạo không chỉ giỏi về chuyên môn, mà còn biết quan tâm, biết trân trọng nhân viên,
sẽ tạo ra một môi trường làm việc đầy cảm hứng và gắn kết. Một đồng nghiệp biết giúp đỡ, chia sẻ thay vì ganh đua, sẽ trở thành niềm vui của cả tập thể. Những giá trị ấy, tưởng chừng đơn giản, nhưng lại chính là chìa khóa cho sự phát triển bền vững của bất kỳ tổ chức nào. Và rộng hơn, trong thế giới đầy biến động, tình yêu thương có thể trở thành nhịp cầu hòa bình. Không phải lúc nào ta cũng có thể giải quyết mọi xung đột bằng luật pháp hay sức mạnh vũ trang, nhưng tình yêu thương và lòng nhân ái có thể mở ra những cánh cửa mới. Khi biết tôn trọng phẩm giá của con người, khi biết nhận ra giá trị của mỗi sinh mạng, ta sẽ bớt đi những cuộc chiến vô nghĩa. Điều quan trọng là tình yêu thương mà Chúa Giêsu dạy không chỉ là cảm xúc, mà còn là một lựa chọn. Yêu thương không phải lúc nào cũng dễ dàng, nhất là khi đối diện với những người làm ta tổn thương. Nhưng Giêsu mời gọi ta chọn yêu thương, ngay cả khi không được đáp lại, bởi tình yêu ấy sẽ giải phóng chính ta khỏi hận thù. Khi ta tha thứ, ta không phủ nhận nỗi đau mình từng chịu, nhưng ta từ chối để nỗi đau ấy tiếp tục cầm tù mình. Sống tình yêu thương trong xã hội hôm nay có thể xem là một hành động ngược dòng. Trong thế giới đề cao thành công cá nhân, việc chọn hy sinh vì người khác đôi khi bị coi là ngây thơ. Nhưng chính sự ngược dòng ấy lại đem đến sức mạnh thật sự, bởi nó chạm đến điều sâu xa nhất trong tâm hồn con người. Ta có thể quên những lời khen, những giải thưởng, nhưng ta sẽ không bao giờ quên được một hành động yêu thương mà ai đó đã dành cho mình trong lúc khó khăn nhất. Giáo huấn của Chúa Giêsu về tình yêu thương và lòng nhân ái, vì thế, không hề cũ kỹ. Nó chưa bao giờ mất đi giá trị và thậm chí càng trở nên cần thiết trong thế giới hiện đại. Giữa sự lạnh lẽo của công nghệ, giữa sự hối hả của đời sống đô thị, tình yêu thương giống như ngọn lửa nhỏ thắp sáng màn đêm. Một ngọn lửa nhỏ có thể lan tỏa và làm bừng sáng cả không gian, và mỗi người đều có khả năng trở thành một ngọn lửa như thế. Nếu một ngày, mỗi người chúng ta biết sống yêu thương nhiều hơn, biết nhân ái nhiều hơn, thế giới này sẽ khác đi. Không cần những điều to tát, chỉ cần bắt đầu từ trong chính gia đình, trong vòng bạn bè, trong cộng đồng nhỏ bé quanh ta. Bởi như Chúa Giêsu đã nói, khi các con làm điều đó cho một trong những anh em bé nhỏ nhất của ta đây, là các con đã làm cho chính ta. Tình yêu thương và lòng nhân ái không chỉ là một lựa chọn đạo đức, mà còn là nền tảng cho sự tồn tại và phát triển của nhân loại. Không có tình yêu, chúng ta chỉ là những cá thể lạc lõng giữa biển người. Nhưng khi có tình yêu thương, ta trở thành cộng đồng, trở thành một gia đình nhân loại cùng chia sẻ và nâng đỡ nhau. Đó chính là giấc mơ mà Chúa Giêsu đã gieo vào thế giới và vẫn còn tiếp tục nảy mầm trong từng tấm lòng biết mở ra cho tha nhân.